Xin chào các bạn. Hôm nay mình vừa kiếm được một cái động cơ này. Cái này là động cơ của một chiếc máy bơm nước. Nó là động cơ Heikki nhá. Mình thích những cái động cơ Heikki. Đây là một chiếc máy bơm nước này. Nhưng mà nó để cũng đã lâu rồi. Mình không biết là nó có nổ được hay không. Hôm nay mình đang định tháo nó ra để xem nó nổ không, để sửa nó để mình sẽ chế thành một chiếc ô tô. Đấy, con này là bị mất cái bô này, mất cái ống xả. Cái lọc gió ở đây cũng bị mất cả cái lọc gió luôn này. Chế vẫn còn. Bình xăng đây bung ra hết. Vẫn còn mấy cái núm công tắc này, vẫn gá bình xăng này. Giờ là mình sẽ sửa nổ cái động cơ này, làm nó đẹp lên một chút để mình sẽ chế một chiếc xe liên quan tới cái động cơ này, để xem là cái thông số của nó là. Con này là động cơ này khỏe đấy. Con này dung tích nó là 60 phân khối này. Động cơ là 2,2 kW. Đấy, tốc độ. Cái vòng tua máy của nó cũng lớn mà. Trọng lượng thì 10 cân. Chắc là khả năng mình vào việc. Con này khỏe thì có thể là chế được một con xe gì đó. Nói chung là một cái xe, chắc là mình chưa ý định về xe. Trước mắt là mình cứ sửa nổ nó trước nhá. Bình xăng này của nó bị dập vỡ, chảy xăng rất nhiều. Cũng bị người ta lãng quên lâu rồi. Mai mà gặp tay mình làm sống lại chiếc động cơ nhá. Tháo ra kiểm tra điện. Mình kiểm tra xem nó có điện không nhá. Con này phải sử dụng dây giật các bạn ạ. Nhưng mà cái dây giật này là dây ở ngoài, dây rơi. Mình kiếm cái dây để mình giật nổ nó đã. Đây, mình sẽ lấy cái dây này nhá. Cái dây này để giật. Thút nút cái đầu này giật. Đây, chỗ này là có cái khe này, cái khe để mình kè cái này vào. Đấy. Điện nha. Nó vẫn có điện các bạn ạ, nên sửa nó nhàn hơn rồi đấy. Bây giờ mình bung ra, mình rửa chế với xem cái cấu tạo bên trong là cái gì nhá. Mình mở cái nắp này ra trước nhá. Tháo cái ra. Đây là có con ốc này.
tiếp theo cái nóc này nha. Chặt lắm các bạn, rất là chặt trong tô vít đóng. Đóng thật ra luôn. Các bạn đừng có đóng ra rồi nhé. Không có chuyện này các bạn. Đây là có cả IC rơi. Còn một phần ốc ở trong này mẹ không tháo, mình sẽ lấy cái tô vít này dày hơn. Ra rồi các bạn. Đấy. Bên trong là như thế này. Các bạn nhựa. Thắng cái ra nhé. Đây cũng mất. Đây cũng đồng. Tiếp tục. Để lâu không tháo. Đây cái đó và cũng là cái nó cứ nó bén không to lắm. Cái này thích này em phải làm anh một lần thiết chế trên một vấn đề. Bây giờ mình rút vào cái rác này ra nhá. Mình tháo bỏ cái này ra. Rất là chặt.
gãy luôn ốc. Cái con này cũng đứt luôn. Chặt quá các bạn. Mình sẽ lấy cái này để tháo nó ra. Đây là khẩu 10 nhé. Con này cũng đứt nốt thôi. Ra rồi nhá. Bị đứt hai con này. Bây giờ mình tháo nốt cái cánh quạt này ra nhá. Mình sẽ chèn cái này vào đây, giữ cánh quạt cố định lại. Bên này mình sẽ dùng chiếc kim mỏ quạ này mình kẹp vào đây để vặn ra nhá. Đã ra rồi các bạn ạ. Mình sẽ tháo nốt cái này. Mình sẽ tháo nốt này ra nha. Đã ra rồi các bạn. Mình
nóc này thì thân sẽ tháo hơn. Mình tháo ra luôn nha. Mình tháo ra nha. Đây ngồi tay tập lục. Mình sẽ lấy cái cổng này, đây cổng 17 lắp vào đây, tháo con ốc này ra nha. Mình lấy con ốc này chống vào đây để hãm cái vô lăng này lại để mình vặn. Có điện này. Như vậy là mình vừa hướng dẫn các bạn bung xong chiếc động cơ của máy bơm nước. Để video sau mình sẽ dùng chiếc động cơ này mình chế một chiếc xe, chắc là xe F1 ạ. Mình sẽ chế một chiếc xe đó. Các bạn nhớ chú ý bấm nút đăng ký để theo dõi kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn.